buông xả. Cuộc đời có lúc thịnh suy. Được thua khinh trọng cũng tùy người thôi. Buồn chi những chuyện xa xôi. Giận chi sự việc qua rồi đã lâu. Tội gì thức trắng đêm thâu. Xả buông tất cả buồn rầu tiêu tan. Để cho tâm trí bình an. Cuộc đời còn có muôn ngàn điều hay. Chỉ cần cách sống đổi thay. Đừng nên chấp chặt xưa nay lối mòn. Trăng còn có lúc khuyết tròn. Sự đời đừng tưởng ngọt ngon đều đều. Chắc là phước đức không nhiều. Cho nên hay gặp những chiêu đau lòng. Vậy thì xả bỏ là xong. Chấp hoài cũng giống mang gông nặng nề. Có gì tốt đẹp mà mê. Xem như chuyện nhỏ bên lề đời ta. Những điều nghịch cảnh phong ba. Là do nhân quả oan gia đời nào. Bây giờ trả hết đâu sao. Trả rồi khỏe nhẹ hãy chào tiễn đưa. Đừng nên tái ngộ dây dưa. Đừng giao lộn giống như xưa được rồi. Ngày nay phước đức vun bồi. Đừng bi quan quá buông trôi cuộc đời. Phải lo làm lại kịp thời. Vươn lên hoàn hảo rạng ngời tương lai.